Chào mừng các bạn đến với kênh Số Băng Yến của mình nhé. Nói đến pizza thì không thể nhắc đến nước sốt cà chua, một nguyên liệu là tuyệt vời, không thể thiếu trong mỗi chiếc bánh pizza, rất là thơm ngon. Thì cách làm nước sốt cà chua thì khá đơn giản, nhưng không phải ai cũng biết cách chế biến. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn với các bạn cách làm nước sốt cà chua cho pizza thơm ngon ngay tại nhà. Các bạn vào bếp cùng mình nhé. Để làm món nước sốt cà chua pizza thì đầu tiên các bạn phải chuẩn bị cho mình cà chua. Cà chua chuẩn bị cho mình 1 cân nhé. Cà chua các bạn chọn cà chua ta, nó đỏ, nó nhỏ thôi nhưng mà nó đỏ và nó chín thì mình làm sốt cà chua nó lên màu rất là đẹp. Ketchup các bạn chuẩn bị cho mình 100g nhé. Hành tây 100g. Cần tây 1 nhánh. Cần tây thì các bạn có cần tây mua ở ngoài chợ về tươi thì cũng được. Đây cần tây mình đã chế ra thành một nước cốt của nó rồi. Thì của mình đang là 50 ml nước cốt cần tây. Còn không các bạn mua 1 đến 2 nhánh cần tây về cho mình, còn không có cũng được nhé. Tỏi khoảng 10 tép. Oregano là cái loại khô nhé, cho mình là 3 thìa cà phê. Basil cũng là khô, 3 thìa cà phê. Đường 1 thìa. Muối 1 thìa cà phê muối. Tiêu xay một chút xíu thôi. Và bơ 20g. Thì để làm cái nước sốt cà chua pizza này, đầu tiên cà chua các bạn khía cho mình. Các bạn nhớ khía nhẹ thôi nhé, khía làm chữ thập cho mình. Thế mình khía này để mình cho vào nước sôi nhé. Mình cho vào nước sôi khoảng tầm 2 đến 3 phút thì mình sẽ bóc được cái vỏ cà chua. Bạn khía nhẹ này cho mình thôi. Đó, bạn cứ khía này. Mình đấy, các bạn khía nhẹ này cho mình. Cứ thế các bạn khía hết chỗ cà chua này cho mình. Sau khi khía cà chua xong, các bạn đặt một nồi nước, các bạn đun sôi cho mình. Sau khi nước sôi thì tắt lửa đi. Tiếp theo đó mình sẽ cho cà chua vào. Các bạn nhớ là nước sôi, xong rồi tắt bếp cho cà chua vào. Các bạn cho cà chua vào, các bạn để khoảng 2 đến 3 phút thì các bạn vớt cà chua ra, các bạn bóc vỏ rất là dễ. Để mình tiếp theo mình sẽ làm cái công đoạn sốt cà chua. Trong khi chờ đợi mình sẽ quay sang băm hành và tỏi nhé. Hành tây thì mình sẽ băm nhỏ. Băm nhỏ để các bạn khía này cho mình. Các bạn khía ngang. Tỏi các bạn đập dập băm nhỏ cho mình. Cà chua sau khi ngâm được 2-3 phút, các bạn thấy vỏ bắt đầu chóc rồi đúng không ạ? Bây giờ mình sẽ vớt cà chua ra một cái rổ nhé, để mình bóc vỏ.
Để bóc vỏ cà chua thì các bạn lưu ý cho mình nhé. Các bạn bóc từ phần đầu phía trên này, các bạn cầm này, các bạn bóc ra cho mình. Đó. Cà chua rất là chóc, các bạn chỉ cần khía vài đường thôi. Cái phần cuống này các bạn cắt bỏ đi cho mình nhé. Cà chua sau khi bóc vỏ thì sẽ được như này. Bây giờ các bạn sẽ cầm quả cà chua, các bạn bổ đôi cho mình. Đó, sau đó các bạn cho vào lấy một cái bát, các bạn bóp vỏ hạt đi cho mình. Đó, mình bóp nhẹ, bóp vỏ hạt đi. Đó, bóp vỏ hạt như này các bạn nhé. Như thế mình làm hết chỗ cà chua này thôi. Cà chua sau khi các bạn bỏ hạt xong thì cái phần hạt thì mình lấy một cái vợt lọc lấy nước nhé. Các bạn lọc lấy cái nước, mình bỏ cái phần hạt đi. Sau đó mình sẽ lấy máy xay, mình xay phần cà chua này các bạn nhé. Các bạn dùng máy xay sinh tố cũng được. Xong, bây giờ mình sẽ quay sang mình xào hành tây với tỏi, xong rồi sẽ cho sốt này vào. Các bạn đặt một cái xoong lên cho mình, cho bơ vào, đun cho bơ tan chảy ra. Các bạn xem video của mình thấy hay và hữu ích thì hãy like và chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ mình, để mình có động lực ra những video tiếp theo nhé. Xin cảm ơn các bạn nhiều. Các bạn đun lửa vừa thôi nhé. Sau khi bơ tan chảy, các bạn cho tỏi vào xào cho mình. Các bạn nhớ là nhỏ lửa để cho tỏi không bị cháy. Các bạn chỉ xào cho hơi lên mùi thơm một chút thôi. Sau khi tỏi đã vừa rồi, các bạn cho hành tây vào cho mình. Cũng vẫn để lửa nhỏ và các bạn đảo đều. Mình đảo đều một lúc. Sau đó mình sẽ bắt đầu cho sốt cà chua mình đã xay vào. Sau khi cho sốt cà chua vào, các bạn cho to lửa đun sôi. Sau đó mình sẽ hạ lửa nhỏ lại và cho gia vị vào, cho muối, cho đường vào và cho oreo và basi vào cho mình. Nước cần tây là nước cốt của mình nhé, các bạn không có thì không cho cũng được. Một chút tiêu nữa. Và các bạn cho thêm ketchup vào để tăng màu đẹp của nước sốt. Sau khi cho ketchup vào, các bạn đun lửa nhỏ liu riu khoảng tầm 1 giờ đồng hồ thì sốt sẽ cô đặc lại, sẽ đạt yêu cầu. Mới đầu đun mà nó ít nước, các bạn có thể cho thêm ít nước vào cho mình nhé, còn không thì thôi. Sau khi sốt mình đun 1 giờ thì đã cô đặc được rồi, như vậy là đã đạt yêu cầu. Mình sẽ tắt lửa và để mình cho ra bát để nguội và cất tủ lạnh để dùng dần. Đó, các bạn thấy sốt nó đặc, đã đạt yêu cầu chưa?
rất là thơm, mùi thơm của đặc trưng sốt cà chua làm pizza. Thì cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Xin chúc các bạn thành công trong món sốt cà chua làm pizza này. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.